degrees with a nighttime 25, you will have 7 degrees of torque. Okay, whereas if you bend 25 degrees with a 1622, you will have almost no torque. Everybody can follow or not? Thì cái hướng dẫn. Yes. Let me finish my translation first. Okay. Dr. Khuê, can you talk with Dr. Nicola? Okay. They said that they cannot see your hand. Yes. Can you show? You have to. I will take a new one. Up a little, or you can lower your camera down a little. Côté nighttime weeks. Yes. Or you can move back a little so they can see you clearly. Yeah. You have the torque like this. Okay, you see the torque. The torque is like this. Okay, so I am pushing. Yes. Okay, you see, I am pushing. Torque is like this. So I am pushing here. You can see. I am pushing in this direction. Thì ở đây là cái độ tọt là như vậy. Cái độ tọt là đang nghiêng về phía trên. Yes. Thì I am holding like this. I am pushing up. Thì để mà bẻ cái dây lại cho không có cái độ tọt phía sau và không có bị cong, cái dây không bị cong nữa, thì sẽ bẻ theo cái dây theo cái hướng ngược lại. Sẽ dùng tay để uốn cái dây lại một tí theo cái hướng ngược lại. So you push up on one side. Okay, so in fact here I push up. I move a little more in this direction. So in the direction on my finger, I push up. A little more in the direction of my push up. Yes. A little more in the direction of push up. Đẩy lên một tí. A little more in the direction, I push up. And so on, check, until I reach the bend. Okay? Cho đến khi là chạm đến được cái do it from distal to mesial, right? Do it from mesial to distal. Dạ vâng, các bác sĩ mình cứ theo dõi đi ạ. Còn nếu mà mọi người chưa có hiểu được á, thì sau này em sẽ làm một cái clip mà bẻ từ đầu đến cuối rõ ràng hơn với bác sĩ Nicola và mình gửi cho mình sau. Mọi người cứ theo dõi bài giảng đi, có thể là qua camera này nó hơi khó nhìn. Thì sau này em sẽ làm một cái video rõ ràng hơn để em gửi cho mọi người để mọi người hiểu rõ hơn. Thì hiện tại bác sĩ Nicola đang giữ cái kim tuyết ở giữa và sau đó là dùng tay để bẻ nhẹ nhàng về phía gần và phía xa. You have no torque on the posterior now. On the posterior, it's flat. On the anterior, you have 45 degrees. Okay, and you can see that my wire is flat. Thì ở đây các bác sĩ sẽ thấy rằng là sẽ không có cái phần tọt ở phía răng sau và ở phía răng trước thì có một độ tọt khoảng 45 độ. Okay. So if you want a live demonstration, you ask Singaporean to come to show you. If you buy him a pair of tweed, he will show you how to do it. But once again, I redo the movement. So the goal is really okay, straight. This is straight line. Okay. Thì cái mục tiêu để mà bẻ được cái này là ở cái phần răng sau nó sẽ thẳng khi mà dùng cái kim tuyết để cầm. And flat. So if you put this in the mouth of the patient, the only teeth which will have an effect are the anterior or will look like this. Okay. Thì khi mà đưa cái dây này vào trong miệng bệnh nhân thì chỉ có cái chân răng của răng cửa trước đi vào trong thôi. Who is using ceramic bracket? Thì có một câu hỏi bác sĩ Nicola muốn hỏi các bác sĩ là có ai đang dùng mắc cài sứ? Yes. With using, if you use ceramic bracket, tell yes. I can give you a secret tip. Thì nếu mà các bác sĩ đang dùng cái mắc cài sứ thì có thể ấn yes thì
bác sĩ Nicola sẽ nói một cái bí mật về việc bẻ tọc. Yes, you can tell them. Yes. Okay. So one trouble you have when you want to talk, I mean, me, because of the way I talk, I don't often have to talk a big amount. Okay, when I have to talk, it's like Bởi vì cái dây nai thai nó mềm hơn cho nên nó sẽ không có làm vỡ cái mắc cành. Yes. Okay, so for the one who do lingual, also we do this in lingual with night type when we want to talk. So it's a very good way of doing it. Thì đây cũng là một cách rất là hay khi mà để tọc cái dây mà đối với chỉnh nhằm lưỡi. So, thì lúc nãy có một đoạn bác sĩ Nicola muốn hướng dẫn là, tức là ban đầu là nếu mà các bác sĩ bẻ cái dây đầu tiên mà cảm thấy khó thì có thể là luyện tập với cái dây 1622SS, thì khi đó cái dây nó tương đối mềm và nó sẽ được, thường thì sẽ bẻ được với một cái độ lớn hơn khoảng 45 độ chẳng hạn. Còn giả sử như đối với cái dây lớn hơn, sau khi mà luyện tập thành thạo với cái dây 1622SS rồi thì có thể là chuyển sang cái dây lớn hơn như là dây 1725 hoặc là dây 1925. Thì đối với dây 1925 thì sẽ bẻ được cái độ tọc nhỏ thôi, tại vì là nếu mà bẻ đi độ tọc 10 độ thì sẽ tạo đỡ là 7 độ tọc ở trên cái răng rồi. Yes. So after you can also ask Singapore Dan, because I show him this, I don't remember when, and he trained a lot and now he do it very well. So it's really, when you know how to do it, it's super simple to do, but you have to train a little. Okay? Singapore Dan, thì nếu như mà có thể là ban đầu mới làm thì các bác sĩ sẽ cảm thấy nó hơi khó, nhưng mà nếu mà đã luyện tập rồi thì sẽ thấy rằng là cái việc bẻ dây này nó cũng không có khó lắm. Và nếu mà được luyện tập nhiều như bác sĩ Việt thì bác sĩ Việt có thể cho mọi người thấy là bác sĩ Việt làm rất là tốt. It's not a joke. He sent me picture like at 8 o'clock in the morning to show me why you're correct. So know how to do it very well. You want to see in live, you ask him and he will do it for you. Okay. So torque on the anterior, and you see, like I showed you, the wire is flat. So here you will really only torque the anterior without vertical effect or posterior effect. Thì một cái hình đây là cho thấy rằng là cái dây hoàn toàn phẳng và chỉ có cái phần tọc là ở với cái phần răng cửa thôi. Okay. Will you suggest between the two trend when twisting? I can see that is too short, the two twist. No. From to Anne, a question. Would you suggest the when you twist, they have to touch each other. Okay. If the wire break is not the pliers are too close, it's that you bend too much. Once again, if you use a 1925,
you torque something like 10 degrees. If you use something like me, like 60-22 in a 22 slot, I torque 45 degrees, but it's because I use a small wire. Okay. In all case, your wire break is not because of the position of the plier, it's you bend too much or the wire is very bad quality. Thì bác sĩ Thu Anh có một câu hỏi là cái khoảng cách giữa hai cái kìm tuyết là như thế nào mà khi mà bẻ, và bác sĩ Thu Anh cho rằng là cái khoảng cách nó quá là ngắn, dẫn đến là có thể là cái kìm nó khi mà vặn cái dây thì nó sẽ làm cái dây bị vỡ. Thì bác Nicola trả lời rằng là khi mà bác sĩ Nicola bẻ cái dây tọc này á, thì bác sĩ Nicola giữ hai cái kìm rất là sát nhau. Thì thường thì các bác sĩ của chúng ta sẽ thường dùng là cái dây cuối cùng là cái dây 19-25. Thì khi mà cái dây 19-25 thì một lần nữa nhấn mạnh là chỉ bẻ một cái độ tọc khoảng 10 độ thôi, tại vì là nếu mà bẻ nhiều hơn thì sẽ không có thể cho dây vào được. Và đối với, nhưng mà thường thì bác sĩ Nicola thường dùng cái dây hoạt động của bác sĩ Nicola là cái dây 16-22SS. Thì đối với cái dây 16-22SS thì bác sĩ Nicola sẽ bẻ với cái độ dẫn đến là yes. Thì nếu mà cái dây mà nó bị vỡ, nó bị gãy á, thì lý do duy nhất là có thể là do bẻ quá nhiều, hoặc là có thể thứ hai là cái dây nó chất lượng nó không có tốt. I agree, and it did not break. Okay, so it will break if you do in one direction, and the other, if I do like this, at one point it will break. Okay. Thì ở đây là bác sĩ Nicola đang biểu diễn trên một cái dây và bác sĩ Nicola bẻ đến gần 90 độ mà cái dây nó không có vỡ. Thì nếu mà vỡ thì là do bác ấy bẻ đi bẻ lại vài lần. Yes. Okay. So after, sorry, share. So for me, do you have any question? Yes, one question. Is it positioned on night tie wire? If so, is there any? No, yes, it's perfectly possible, and you do it exactly the same way. Once again, ask Dr. Quay because I did it for her not long ago. So on the night tie, and it's exactly the same thing. Thì có một bác sĩ hỏi rằng là có thể là bẻ trên dây nai thai không, và có sự khác biệt giữa dây khác biệt về hiệu quả giữa dây nai thai và dây S không. Thì bác Nicola trả lời là như lúc nãy bác ấy đã nói, đối với cái mắc cài sứ thì có thể hoàn toàn dùng dây nai thai để không có bị vỡ cái mắc cài, và cái hiệu quả là giống nhau. Yes. I'm gonna translate the next question for you. Thì yes. In the case that the canine is high and the root and the root is really near the bone outside, so when he when he align it, the moment would make the root come outside little. So how can you control the torque in this case? That's the case where I will use a torquing spring. That's the case. But after, that's the thing. So you have two things. You have torquing spring like this. Thì có một bác sĩ hỏi là trong trường hợp răng ba mọc cao, chân răng và thân răng ở sát ngoài bản xương, khi mà kéo xuống thì sẽ tạo mô men làm chân răng đi ra ngoài, thì làm sao để kiểm soát độ tọc với ca này? Thì bác sĩ Nicola trả lời là trong trường hợp đấy thì bác ấy sẽ dùng torquing spring. Đây là một cái tọc đơn Woodman. Các bác sĩ có thể nhìn thấy ở trên màn hình, bác sĩ Nicola đang chỉ cái con chuột vào đấy. You have two things here, because if you want to torque a teeth, only one teeth, you can use torquing spring, but trouble with this torquing spring, it works only on rectangular wire. So in the case he described, he will have to make a homemade torquing spring, which is one of the things, in fact, I wanted to teach them how to do, because this one you can use on anything. Okay, I will try to find you. Thì cái vấn đề của cái torquing spring này thì nó sẽ chỉ hoạt động được ở trên một cái dây vuông thôi, mà khi mà cái răng ba nó mọc cao thì tất nhiên là không thể dùng một cái dây vuông ở lên trên đấy rồi. Thì bác Nicola sẽ đang tìm tài liệu về cái phương pháp làm sao để dùng torquing spring ở trên một cái dây tròn. Wait. So in fact, because ở trong một cái trường hợp răng ba, cái răng mà nó không có chưa được align vào cái cung răng. I told you can torque with round wire. In fact, you have way of talking with round wire, and the case he described is exactly the kind of situation where I can talk on round wire.
I try to find, I am on my patient file, I try to find your case where I did it. Xin lỗi các bác sĩ là tại vì cái câu hỏi này nó hơi mới cho nên là bác sĩ Nicola sẽ hơi mất một tí thời gian để tìm cái hình ảnh để show cho mọi người coi. Okay. Yes, perfect. So talking spring, where are you? Yep, like this. Alors, stop share, new share. You do like this. Sorry, it's with 2D again, but 2D is round, and here I wanted to talk, you see, and you see my spring here will create a moment that will push the, you can see my picture? Yes, I can see your picture. Lateral, the root of my lateral on vestibular, but you see it's only a round wire. So you have to do something like this, but in vestibular. Okay? And I use it in vestibular in lingual, but that's the way I will do it in the case he described. Plus, it's not, I mean, also I will make an inset. Okay? Because when you do a talking spring, okay, so you have your canine, the canine is high and it's close out of the bone. If you do a talking spring, I assume that you want to use this during the leveling phase, because that's something you can do during the leveling phase. If you use something like this at this stage, the wire will be not rigid enough and the crown will want to go out. Okay, so I will make an inset to have something that push the crown a little inside, not too much, because if too much you will have something like this, which we do not want, just enough to push the crown a little. Thì ở đây là một cái ca 2D, ca mắc cài mặt lưỡi 2D thì bác Nicola đã cho một cái dây chính vào trong cái răng. Bây giờ hiện tại các bác sĩ có thể thấy là đây là cái răng 22 hoặc là cái răng 12 gì đó, và ở đây là bác sĩ Nicola dùng thêm một cái dây phụ và uốn nó để cho cái dây nó đẩy cái phần chân răng ra phía đằng ngoài. Thì các bác sĩ có thể làm tương tự đối với cái ca mặt ngoài. Yes. Okay, so question we can change. No. I haven't finished. Thì đối với cái ca đối với cái răng 3 lệch cao thì bác Nicola đoán là có thể là bác sĩ muốn kéo cái răng 3 xuống mà không muốn cái răng lòi ra, muốn tọt cái chân răng trong cái giai đoạn leveling. Thì nếu mà trong cái giai đoạn leveling thì cái chân răng, cái thân răng nó đang ở phía ngoài và bác sĩ có thể dùng cái talking spring để lắp vào, nhưng mà thêm vào đó sẽ bẻ thêm một cái inset, tức là rất là nhỏ thôi, một cái bước nhỏ ra để cái thân răng nó không bị chìa ra ngoài thêm nữa, nhưng mà không có được nhiều quá. Nếu mà nhiều quá thì sẽ có thể là cả thân cả chân đi ra ngoài luôn. Yes. Okay, so không biết là câu hỏi đã được trả lời đầy đủ chưa ạ? Want to answer this one. We can change torque by bending wire. Yes, it's what I show you today, knowing you have other way of bending the wire. I only show you one because this one can work all the time. Torquing spring, yeah. But torquing spring, you have in fact several types of torquing spring, like you have the torquing springs like Singapore Dent is selling and which are very convenient. But you also have way of doing torquing spring by yourself that will work even on round wire. So it's not, torquing spring itself is a big subject. Anterior root torque, I suppose, I don't really understand. You can it's the auxiliary. It's the auxiliary root torque spring. You have many ways of putting the torque on the anterior. You can even, you give me only one round wire. Okay, no auxiliary, nothing. You can do torque with only one round wire if you know how to do it. And in fact, I had one of my teachers who was doing it this way. Okay, you can do torque with elastic wire. No elastic wire, just elastic. If you know how to do it, there is many ways of doing it. Thì có một bác sĩ hỏi là please don't dismiss. He was asking how to do torque. Thì bác sĩ Đào Hồng Dương có hỏi là có thể là chỉnh tọt bằng thứ nhất là bẻ dây, thứ hai là dùng cái tọt spring, thứ ba là dùng cái ART. Thì ở đây có thể là cái tọt pha mai đúng không ạ? Thì ngoài ra còn có cái cách nào khác không? Thì bác sĩ Nicola trả lời rằng là đúng là
Nó có 3 cách này, ngoài ra còn có thêm một số cách khác. Yes. Ví dụ như là nếu mà bác sĩ Nicola chỉ cần cái dây tròn thôi, bác sĩ Nicola cũng có thể vẽ được để mà tọc được cái dây. Yes. Can you repeat the answer? I'm a little lost. I'm so sorry. The answer is there is many way to torque the teeth. You can torque the teeth by buying torquing spring if you want something fast and convenient. By doing your own torquing spring that will work with all wire. By using elastic, Yes. you can torque the teeth only using one round wire, meaning not a torquing spring. Like the patient has only one wire, you can torque a teeth with only one round wire. Thì xin trả lời bác sĩ Đào Hùng Dương là ngoài những cái cách mà bác sĩ đã nói thì bác sĩ Nicola có thể dùng thêm những cái thun, một cái dây thun gọi là elastic wire, và có thể là dùng một cái dây tròn cũng có thể bẻ được cái tọc, cái dây bẻ cái torquing spring bằng tự bẻ. Yes. Professor Park of Daegu University is using elastic wire. Thì giáo sư Park thì là chỉ tọc răng bằng cách là dùng cái elastic wire, là một cái dây thun có đàn hồi. Yes. So I'm gonna move to the next question. On the 1925, how many degree you do the talk, and for the next time. So very important. Super important. Can you translate? Yes. Thì một cái điều rất là quan trọng, thì có một bác sĩ hỏi là trên dây 1925 thì bác sĩ thường bẻ bao nhiêu độ cho lần đầu và các lần tiếp theo phải bẻ bao nhiêu độ. Thì bác sĩ Nicola muốn nhấn mạnh cái điều này với các bác sĩ. Yes. Okay. When you want to torque the anterior, I already told you torque the anterior usually at the end, at the finishing phase. You have to take a lateral cephalometry to know where is the cortical plate, or to be sure that you don't put the teeth out of the bone. When you have the lateral cephalometric, you know how much you can move your teeth, depending on how much you want to move. Like if you are on a 1925, you want to torque 15 degrees, I would say you have to bend 20 degrees or 17, 80 degrees, because you will have some play in the wire. If you want to do the same thing with the 60... Sorry, can you repeat it? You bend the wire depending on how much you want. Just the degree, because just the degree. You have to bend more, because 1925 in a 22 slot, we have a play. Okay? So if you want 10, you don't bend 10, but you bend 15. If you want 15, you bend 20, and so on. Yes. Thì xin trả lời cái câu hỏi là trên dây 1925 thì thường sẽ bẻ bao nhiêu độ tọc. Thì bác sĩ Nicola muốn nhấn mạnh là trước khi bẻ một cái tọc, bởi vì cái sự di chuyển chân răng là một cái sự di chuyển khá là nguy hiểm cho bệnh nhân, bởi vì là có khả năng là sẽ di chuyển được cái chân răng ra khỏi cái răng, và khi đó thì bệnh nhân cái răng nó sẽ không được ổn định nữa. Cho nên là trước khi quyết định bẻ tọc thì sẽ phải chụp một cái phim mặt nghiêng, và sau đó là dựa vào cái phim mặt nghiêng để quyết định xem thử là bẻ bao nhiêu độ tọc. Và nếu như quyết định là muốn bẻ cái dây đó, cái răng đó muốn tọc 10 độ thì sẽ bẻ cái độ tọc là 15 độ. Còn nếu mà cái độ tọc muốn có là 15 độ thì sẽ có thể là bẻ độ tọc 20 độ. Yes. You also have to see, like, let's say you want 20 degrees. If you bend a Nitai stainless steel 1925 25 degrees, when you try to insert this in the bracket, I am afraid the bracket will debond or the ceramic will break. So if you want so much movement, that's the part where using an auxiliary spring and this kind of weight. Thì đối với cái dây mà 1925 độ, dây 1925 SS và ở trong một cái slot 22, thì nếu mà giả sử ban đầu mà muốn bẻ một cái độ là 25 độ thì có thể là khi mà nhét cái dây vào trong cái slot thì có thể là cái mắc hai nó sẽ bị vỡ, và trong cái trường hợp đó thì sẽ dùng một cái auxiliary torquing spring, là cái hình mà các bác sĩ đang nhìn thấy ở trên màn hình, là một cái tọc mà có thể các bác sĩ sẽ biết tới cái tên là tọc hoa mai. Yes.
Okay, this one will work on any type of wire, even round one, and they are used for the anterior sector. So if you have to move to torque the anterior a lot, either you bend first 10 degrees, you see the patient later on, 2 or 3 months after, 10 degrees again, you can do like this, or you can use something like this. Okay, because this, you see, put it one time and you see the patient 2 or 3 months later and it will still be active. Thì nếu mà giả sử trong cái ca mà mình cần phải tọt cái chân răng rất là nhiều thì cách thứ nhất là có thể là dùng một cái dây để bẻ tọt từng 10 độ rồi sau đó là 10 độ rồi xem và bệnh nhân hẹn 2-3 tháng sau quay lại và thấy đủ rồi thì ok, chưa đủ thì bẻ thêm tiếp. Còn cách thứ hai là có thể dùng cái tọt hoa mai này để gắn vào bệnh nhân. Cái tọt hoa mai này có thể sử dụng được ở trên dây tròn cũng ok luôn. Yes. This one I think I understand. Torque spring có dương đuốc về chuông hốc chuông bàn ngoài mong hai koha. So we use torquing spring in the case where the lower. Can we use torque spring in the case that the bond is too thin? The book carbon is too thin. When you torque, it means you are going to move the root. So the question is, how much can you move the root, knowing that for the bone will not follow the teeth, the root. Okay, the bone will follow the upper part of the crown a little, but for the root, either you stay in the bone or in my, or you go out. Thì bác sĩ Yến Nguyễn hỏi rằng là cái tọt spring có thể dùng được trong trường hợp xương bản ngoài mỏng hay không? Thì bác sĩ Nicola trả lời rằng là cái răng phải luôn luôn nằm ở trong xương. Còn nếu mà dùng bất cứ một cái lực nào mà để cho bởi vì là có thể là trong một quá trình học thì có thể các bác sĩ sẽ nghĩ rằng là khi mà cái răng nó đi thì cái xương nó sẽ đi theo, nhưng mà đối với bác Nicola thì là cái răng nó luôn luôn phải ở trong xương. Nếu mà cái chân mình di chuyển cái chân răng mà nó ra ngoài cái xương thì nó sẽ không được tốt nữa. Yes. And after, big secret why I am using small wire in big slot, because if you use small wire in big slot, the only time you will torque a teeth, it's when you bend the wire for torquing the teeth. Okay. Whereas if you use big wire, you will torque the wire you will torque the teeth when you put a big wire. And you have to know that you will have trouble when you torque the teeth, because that's when you can move the teeth out of the bone. So always be careful when you want to torque. Okay. Thì mà cái lý do đó là lý do tại sao mà bác sĩ Nicola dùng cái dây nhỏ hơn so với cái dây của bác sĩ đang hiện tại dùng. Thì ví dụ như bác sĩ hiện tại đang dùng cái dây lớn nhất để mà kéo răng các kiểu là dây 16-22 trên một cái slot 22, thì lý do bác sĩ sử dụng cái dây nhỏ hơn là tại vì nếu mà sử dụng cái dây nhỏ hơn thì sẽ không có tạo lực tọt lên cái răng khi mà di chuyển cái răng. Còn nếu mà sử dụng một cái dây lớn hơn, giả sử như dây 19-25 thì riêng cái dây 19-25 khi mà cho vào slot mắc cài thì đã tạo ra một cái độ tọt lên cái mắc cài lên cái chân răng rồi, và cái sự di chuyển chân răng ra ngoài xương vỏ là một cái di chuyển rất là nguy hiểm và cần phải tránh. Yes. Không biết là so the question is if we can use the torquing spring in the case that the bone is too thin, can we use it or not? Can you answer? Yeah, you can. If you can move the root, meaning you look at your bone, okay? So can you move the root inside the bone? If you can move the root inside the bone, yes, you can use the torquing spring. But if the bone is too thin, on both sides, if you move the root, you will move the root out of the bone. Okay? That's just anatomical limitation. You cannot change the anatomy of the bone. You just have to understand this. So you have to understand, you have to move your root inside it. Thì xin trả lời bác sĩ Yến Nguyễn là đối với torque spring thì có thể dùng trong trường hợp xương mặt ngoài mỏng hay không, thì bác sĩ nó có trả lời là có, nhưng mà sẽ phải rất là cẩn thận, tức là phải chụp phim để xem thử xương còn lại bao nhiêu và cái sự di chuyển của răng của mình là di chuyển cái chân răng vào phía trong, tức là xương mặt ngoài mỏng thì mình muốn di chuyển vào phía trong hơn, đúng không ạ? Thì tất nhiên là rất là tốt rồi, nhưng mà sẽ phải kiểm tra rất là kỹ để cho cái chân răng nó không có đi ra ngoài xương, bởi vì cái xương nó sẽ không có thay đổi trong bệnh nhân
bệnh nhân đã trưởng thành rồi thì chắc chắn là cái xương nó sẽ không có bồi đắp thêm hay gì thêm đâu. Yes. So just to finish, because we are going to have to stop. Okay. For the one who are interested about more presentation like this, the subject I can speak about. Okay. It's sorry. Okay. Sorry. Share. Thank you. Share. How to use how to make curved night eye. How you can do like carrier distalizer but without carrier distalizer. How to do to treat, or how to use and make your own torquing spring, or how to upright a molar or something like this. That's the kind of subject where I think it will be beneficial for you to learn about this, because that's tool I used a lot in my practice in Southeast Asia. Đối với những cái chủ đề tiếp theo thì là bác sĩ Nicola muốn nói về những cái để làm sao để tạo ra một cái carrier distalizer mà không có phải là mua cái vật liệu đắt đỏ đó, có thể là làm sao mà bẻ được một cái dây nai thai cong lên, hoặc là có thể bẻ một cái dây dinh giang, hoặc là hít treat một cái dây. Thì những cái phương pháp đó thì bác sĩ Nicola nghĩ rằng là sẽ có lợi cho các bác sĩ nếu mà các bác sĩ biết. Yes. Okay. So Dr. Kwe, we will have to stop now, they tell me. Just if enough people are interested, we can redo this presentation, the same one a second time, because we had a lot of attendees today. And after, the one who want more subjects, they can, or who have more questions, can contact Singapore Dance that will answer the question and listen if people are interested in other subjects. Okay. Thì xin lỗi các bác sĩ là hiện tại thì cái thời lượng nó đã tương đối dài rồi, và nếu mà các bác sĩ có những câu hỏi ở đây, có những câu hỏi mà chưa có trả lời được thì rất là xin lỗi, và các bác sĩ Nicola sẽ xem lại và sẽ trả lời lại cho mọi người. Và còn nếu mà các bác sĩ muốn có thêm những cái chủ đề khác thì các bác sĩ có thể nhắn ở trên group và bác sĩ Nicola sẽ làm thêm những chủ đề về những vấn đề khác. Okay. Well, everybody, it was a pleasure to be with you today. I hope you learned something. Sorry about the video, but I am still, we did not open the clinic yet again, so I don't have access to nice camera or people holding the camera. If you have any question, please contact Singapore Dent, and we will try to answer tomorrow. Okay? Thì rất là xin lỗi mọi người vì là có một số cái video thì nó không nhìn được rõ lắm, và có thể mọi người sau khi xem video xong thì có thể là chưa có bẻ được cái dây, cho nên là sau đó thì bác sĩ Việt Singapore Dent có thể sẽ gửi cái video cho mình, và có những câu hỏi gì thêm thì bác sĩ Nicola sẽ cố gắng trả lời vào ngày mai. Rất là cảm ơn mọi người rất là nhiều. Singapore Dent, thank you, and he's very good at bending the wire. No, but it's true. I saw his bending exactly the way it's supposed to.